Con mèo. Mèo cũng là thú cưng phổ biến như chó. Hàng ngày chơi đùa với con người. Chiến. Khi vịt ngủ, chỉ một bán cầu não của vịt là nghỉ ngơi, nửa kia vẫn... Con vịt. Con vịt là một loại gia cầm. Con vịt có bàn chân có màng, được thiết kế để bơi. Bàn chân có màng của chúng hoạt động nghe và ngỗng. Chúng cũng có cổ và cánh ngắn hơn.
Con mèo. Mèo là những động vật rất dễ thương. Vật săn mồi chuyên bắt các loài gặm nhấm gây hại như chuột.
giữ nhà do bản tính chân thành của mình. Một số nơi, chó còn tham gia giúp con người đuổi các loài gặm nhấm. Nhanh nhẹn và có khứu giác rất tốt. Chúng có thể dẫn đường trong các cuộc hay chăn thả gia súc.